Trên thảo nguyên châu Phi, sự im lặng là vũ khí để sinh tồn. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi tổ tiên của chúng ta, trong một khoảnh khắc vui vẻ, lại khám phá ra thứ có thể phá vỡ sự im lặng đó? Âm nhạc. Khi những nhịp điệu đầu tiên của nhân loại vang lên, nó không chỉ mang đến niềm vui, mà còn là một lời mời gọi chết chóc. Hãy cùng chứng kiến một bài học đắt giá khi sự sáng tạo phải đối mặt với thực tế tàn khốc của tự nhiên, và sự ồn ào có thể phải trả giá bằng cả mạng sống. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi, cái nôi của nhân loại. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. 5 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, một cuộc đấu tranh không hồi kết để sinh tồn. Họ đi bên nhau, một nhóm nhỏ bé giữa khung cảnh rộng lớn và khắc nghiệt. Cơn đói cồn cào trong bụng, và đôi mắt họ không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của một bữa ăn, dù là một con thằn lằn nhỏ hay một bụi cây có quả. Họ đi một đoạn rất dài, mặt trời đã lên cao, và cái nóng trở nên không thể chịu đựng nổi. Khi sự mệt mỏi và thất vọng bắt đầu len lỏi, một người trong nhóm bỗng dừng lại. Anh ta chỉ tay về phía trước. Ở đó, nổi bật trên nền đất nâu vàng, là một đống xương trắng khổng lồ, phần còn lại của một loài vật nào đó rất to, có lẽ là một con voi ma mút đã gục ngã từ lâu. 5 người tò mò tiến lại gần. Họ đi vòng quanh bộ xương khổng lồ, chạm vào những chiếc xương sườn to như những cành cây và hộp sọ vĩ đại. Một người trong nhóm, có lẽ vì quá buồn chán, đã nhặt lấy 2 mảnh xương ống dài và gõ chúng vào nhau một cách ngẫu hứng. Cộc, cộc, cộc. Một âm thanh khô khốc nhưng có nhịp điệu vang lên, phá tan sự im lặng của sa mạc. Những người khác thấy thú vị, cũng bắt chước theo. Họ nhặt lấy những mảnh xương và bắt đầu gõ vào nhau, tạo ra một bản giao hưởng lộn xộn nhưng đầy hứng khởi. Họ bắt đầu nhảy múa xung quanh bộ xương, những điệu nhảy vụng về nhưng tràn đầy niềm vui. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, họ không còn là những kẻ săn mồi đang đói khát, mà là những nghệ sĩ đầu tiên của nhân loại, khám phá ra âm nhạc và nhịp điệu. Nhưng ở đằng xa xa, trong một cái hốc lớn dưới lòng đất, những âm thanh và sự rung động đó đã đánh thức một sinh vật khác. Một con bọ hung cổ đại khổng lồ, với lớp vỏ đen bóng và chiếc sừng to lớn, cũng thức dậy. Nó cũng đang đói, và nó bắt đầu cuộc hành trình đi tìm thức ăn của mình. Nó đi được một đoạn thì nghe thấy tiếng hò hét và những âm thanh gõ đập kỳ lạ của 5 người Homo habilis. Bị thu hút bởi sự ồn ào, nó từ từ tiến lại gần. 6 cái chân to lớn của nó bước đi một cách nặng nề trên mặt đất. 5 người Homo habilis vẫn đang say sưa nhảy múa thì bất ngờ họ nghe thấy những tiếng động lạ. Mặt đất dưới chân họ đang rung lên. Họ dừng lại và quay lại. Nỗi kinh hoàng hiện rõ trên khuôn mặt họ. Một con quái vật bọc thép khổng lồ đang lao về phía họ. Không có thời gian để suy nghĩ, bản năng sinh tồn trỗi dậy. 5 người lập tức lao vào đánh nhau với con bọ hung, hy vọng sự đông đảo của mình có thể áp đảo được nó. Nhưng sau một lúc đánh nhau bằng tay không, họ nhanh chóng nhận ra sai lầm của mình. Những cú đấm của họ vào lớp vỏ cứng như đá của con bọ hung chỉ khiến tay họ thêm đau đớn. Họ biết mình không phải là đối thủ của con quái vật này. Họ liền quay đầu bỏ chạy, nhưng không phải là một cuộc tháo chạy trong hoảng loạn. Họ chạy đi tìm những cành cây to, khô khốc gần đó, những vũ khí đầu tiên của loài người. Được trang bị những chiếc dùi cui bằng gỗ, họ quay lại đánh nhau tiếp. Lòng dũng cảm của họ thật đáng kinh ngạc. Họ dùng những cành cây đập mạnh vào chân và thân của con bọ hung. Nhưng dù đã có những cành cây làm vũ khí, 5 người vẫn không phải là đối thủ. Lớp vỏ của con bọ hung quá cứng, những cành cây chỉ gãy vụn khi va vào nó.
Nhận ra rằng mọi nỗ lực đều vô ích, 5 người liền quay đầu bỏ chạy một lần nữa. Lần này là một cuộc chạy trốn thực sự. Con bọ hung bị chọc giận, đuổi theo ngay phía sau. Tiếng chân của nó nện xuống đất thình thịch. May mắn thay, gần đó có một vách đá với nhiều khe nứt và hang hốc. 5 người nhanh chóng chạy vào đó, lách vào những khe hẹp mà con bọ hung không thể chui vào. Con bọ hung đi vòng quanh vách đá một lúc, không thấy bóng dáng của những kẻ phiền phức đâu nữa. Nó liền bỏ đi, tiếp tục cuộc hành trình tìm kiếm một bữa ăn khác. 5 người nấp trong vách đá, nín thở lắng nghe cho đến khi tiếng chân của con bọ hung đã xa dần. Họ từ từ đi ra khỏi nơi ẩn nấp, người đầy mồ hôi và bụi bặm. Họ nhìn nhau, không còn vẻ hân hoan, chỉ còn lại sự mệt mỏi và một bài học đắt giá. Họ lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn của mình, nhưng lần này họ đi trong im lặng, không còn ồn ào nữa. Đi được một đoạn, khi nỗi thất vọng đang bắt đầu bao trùm, một người trong nhóm lại phát hiện ra một điều gì đó. Lần này không phải là xương, cũng không phải là quái vật. Trên một khoảnh đất ẩm ướt, có rất nhiều những cây nấm trắng đang nhô lên khỏi mặt đất. Họ dừng lại, niềm vui và sự nhẹ nhõm hiện rõ trên khuôn mặt. Họ cẩn thận hái những cây nấm, chất chúng thành một đống lớn. Rồi cả 5 người ngồi xuống, chia nhau những cây nấm và ăn uống một cách vui vẻ. Đó không phải là một bữa ăn thịnh soạn, nhưng đó là thức ăn, là sự sống. Họ đã học được một bài học quan trọng trong ngày hôm đó. Sự ồn ào có thể mang lại niềm vui, nhưng cũng có thể mang đến hiểm nguy. Trong thế giới khắc nghiệt này, sự im lặng và cẩn trọng đôi khi lại là vũ khí tốt nhất để sinh tồn. Trên bầu trời châu Phi thời tiền sử, có những sinh vật huyền thoại mà chúng ta chỉ biết qua những câu chuyện. Nhưng dưới mặt đất, cuộc đấu tranh sinh tồn vẫn diễn ra từng ngày. Điều gì sẽ xảy ra khi một tổ tiên của loài người, một kẻ săn mồi đơn độc, phải đối mặt với một lựa chọn, chạy trốn hay chiến đấu để bảo vệ một vẻ đẹp mà anh ta chưa từng biết đến? Hãy cùng chứng kiến một cuộc gặp gỡ định mệnh, một trận chiến không cân sức, và sự ra đời của một tình bạn có thể thay đổi mọi thứ. Một liên minh giữa mặt đất và bầu trời. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên cằn cỗi của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Nhưng trên bầu trời cao, một cảnh tượng thần tiên đang diễn ra. Một đàn ngựa bay cổ đại với bộ lông trắng muốt và đôi cánh hùng vĩ đang ngao du trên bầu trời thảo nguyên. Chúng bay lượn một cách duyên dáng, đôi cánh đập nhẹ nhàng trong không khí để đi tìm những đám cỏ non hiếm hoi mọc sau những cơn mưa đêm. Bất ngờ, một chú ngựa cổ đại tách khỏi đàn. Có lẽ nó đã khát. Nó hạ cánh xuống vùng đất khô cằn, đôi cánh khép lại một cách gọn gàng. Nó cẩn trọng tiến đến một con suối gần đó, một dải nước mỏng manh uốn lượn qua vùng đất chết để uống nước. Ở một chỗ khá xa, một bóng người đơn độc cũng đang di chuyển. Đó là một người Homo habilis, một tổ tiên xa xưa của loài người chúng ta. Anh ta cũng đang trên đường đi tìm kiếm thức ăn của mình, một cuộc đấu tranh không hồi kết. Anh ta đi dọc theo con đường mòn quen thuộc để đến con suối gần đó, vừa để uống nước giải tỏa cơn khát cháy cổ, và cũng như để kiếm những con cá làm bữa ăn. Đến bên bờ suối, anh ta đặt chiếc giỏ đan bằng cỏ khô xuống. Anh ta cầm trên tay ngọn giáo tự chế, một vũ khí thô sơ nhưng hiệu quả, được làm từ một cành cây cứng và một viên đá lửa được đẽo nhọn ở đầu. Anh ta kiên nhẫn đứng bên bờ nước, đôi mắt tập trung cao độ,
chờ đợi một con cá lơ đễnh bơi qua. Vút, ngọn giáo được phóng xuống nước một cách nhanh gọn. Anh ta kéo lên một con cá bạc đang giãy giụa. Cứ như thế, anh ta bắt được rất nhiều cá, đủ cho một bữa ăn no nê. Anh ta ngồi xuống một tảng đá, đang định nghỉ mệt và tận hưởng thành quả của mình, thì một tiếng nước rào rào dữ dội vang lên, phá tan sự yên tĩnh. Đó là cuộc chiến sinh tử giữa ngựa bay cổ đại và một con cá sấu khổng lồ. Khi con ngựa bay đang cúi đầu uống nước, nó đã không nhận ra kẻ săn mồi đang ẩn mình. Bất ngờ, một con cá sấu khổng lồ ngoi lên từ dưới làn nước đục, hàm răng lởm chởm của nó lao vào tấn công. Con ngựa bay chỉ kịp hí lên một tiếng kinh hoàng trước khi bộ hàm của con cá sấu kẹp chặt vào một bên cánh của nó. Cuộc chiến diễn ra khốc liệt. Con ngựa cố gắng đập cánh để bay lên nhưng vô vọng, trong khi con cá sấu ra sức kéo nó xuống nước. Người Homo habilis chứng kiến tất cả. Trong một khoảnh khắc, bản năng mách bảo anh ta hãy chạy trốn. Nhưng rồi anh ta nhìn con ngựa bay, một sinh vật của bầu trời, đẹp đẽ và thuần khiết. Anh ta biết ngựa bay là một loài động vật mang lại điềm lành và hiền hòa với mọi sinh vật. Một cảm xúc mới lạ, một sự đồng cảm trỗi dậy trong anh. Anh ta không thể đứng nhìn vẻ đẹp đó bị hủy diệt. Anh ta vội vàng nhóm một ngọn đuốc từ những mẩu than hồng mà anh luôn mang theo. Tay cầm giáo, tay cầm đuốc, anh ta lao vào cuộc chiến, gầm lên một tiếng để thu hút sự chú ý của con cá sấu. Cuộc chiến giờ đây là giữa người và cá sấu. Con cá sấu bị làm phiền, quay sang tấn công kẻ phá đám. Nhưng người Homo habilis dù nhỏ bé lại vô cùng lanh lợi. Anh ta vừa né những cú đấm chết người, vừa dùng ngọn giáo sắc nhọn đâm liên tiếp vào phần da mềm dưới bụng và mắt của con cá sấu. Ngọn đuốc cháy rực trên tay anh ta là một vũ khí đáng sợ hơn. Anh ta chọc ngọn đuốc vào người con cá sấu. Tiếng da thịt cháy xèo xèo và mùi khét lẹt khiến con quái vật đau đớn và hoảng loạn. Sau một lúc chiến đấu, con cá sấu đã bị thương nặng. Nó bị ngọn đuốc làm trọng thương, đôi mắt gần như bị đốt cháy. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng đầy tức giận và đau đớn, rồi liền lặn sâu xuống nước và bỏ đi, để lại một vệt máu loang dài. Người Homo habilis đứng thở hổn hển, người đầy bùn và những vết chảy xước. Anh ta quay lại nhìn con ngựa bay. Nó đang nằm trên bờ, một bên cánh bị thương nặng, máu chảy không ngừng. Anh ta từ từ tiến lại gần. Con ngựa không hề tỏ ra sợ hãi, đôi mắt to tròn của nó nhìn anh đầy biết ơn. Người Homo habilis dìu con ngựa bay về một gốc cây to gần đó để nó nghỉ mệt. Rồi anh ta đi vào những bụi cây, tìm kiếm những loại lá cây mà tổ tiên anh đã truyền lại là có thể cầm máu và trị thương. Anh ta nhai nát những chiếc lá trong miệng, rồi cẩn thận đắp lên vết thương của con ngựa. Ngày qua ngày, anh ta ở lại chăm sóc cho người bạn mới của mình. Anh ta chia sẻ những con cá mà mình bắt được, trong khi con ngựa gặm những đám cỏ non gần đó. Một tình bạn không lời đã nảy nở giữa hai sinh vật khác biệt. Sau một thời gian, dưới sự chăm sóc tận tình, vết thương trên cánh của con ngựa đã hoàn toàn hồi phục. Nó đứng dậy, đập nhẹ đôi cánh, thử sức mạnh của mình. Rồi nó quay lại nhìn người Homo habilis. Nó từ từ cúi người xuống, một hành động mời gọi. Người Homo habilis hiểu ý. Anh ta, một sinh vật của mặt đất, lần đầu tiên trèo lên lưng một sinh vật của bầu trời. Con ngựa bay từ từ đứng dậy, rồi với một cú đập cánh mạnh mẽ, nó bay vút lên không trung. Người Homo habilis hét lên một tiếng vừa sợ hãi vừa phấn khích. Thảo nguyên cằn cỗi trải dài bên dưới, nhỏ bé và xa lạ. Anh ta đang bay. Con ngựa bay lượn vài vòng trên bầu trời, tiếng hí của nó vang lên đầy vui vẻ. Đó là niềm vui của hai người bạn, một người đã cứu mạng và một người đã ban tặng cả bầu trời. Họ cùng nhau bay lượn thong dong, hướng về phía mặt trời lặn, bắt đầu một cuộc phiêu lưu mới.
Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Nhưng họ không đơn độc. Bên cạnh họ, 3-4 sinh vật khác cũng đang duỗi mình, vẫy đuôi trong sự háo hức. Đó là 3 người bạn 4 chân, 3 chú chó đã được thuần hóa, những đồng minh trung thành trong cuộc đấu tranh sinh tồn khắc nghiệt. Mối quan hệ giữa người và chó, một trong những liên minh vĩ đại nhất trong lịch sử tự nhiên, đã bắt đầu nảy mầm từ chính những bộ tộc như thế này. Những chú chó không chỉ là bạn, chúng là đôi tai, là chiếc mũi, là những người thợ săn phụ trợ không thể thiếu. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất. Cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. Họ đi dọc theo một bờ suối, hy vọng tìm thấy dấu vết của những loài vật đến uống nước. Họ đi được một đoạn đường khá xa. Do thời tiết khắc nghiệt, mặt trời dần lên cao, cái nóng bắt đầu trở nên gay gắt. Cả người và chó đều đã thấm mệt. Họ tìm đến một gốc cây to gần đó để nghỉ mệt và trú nắng. Dưới bóng cây, những chú chó nằm dài trên đất, lè lưỡi thở dốc. Sau một khoảng thời gian nghỉ ngơi, khi cái nóng đã dịu bớt và sức lực dần hồi phục, họ lại bắt đầu cuộc hành trình. Đi thêm một đoạn, một chú chó bắt đầu sủa khe khẽ. Người trưởng nhóm ra hiệu cho mọi người dừng lại. Họ phát hiện những vũng đất nhỏ bị bới tung. Đất vẫn còn ẩm. Đó là dấu vết của lợn rừng. Chúng vừa mới ở đây để tìm rễ cây. Một tia hy vọng lóe lên. Người trưởng nhóm nhìn những ngọn giáo đá thô sơ của họ. Để đối phó với một con lợn rừng khỏe mạnh, họ cần một thứ vũ khí hiệu quả hơn, một thứ có thể chém và bổ. Anh ta ra hiệu và cả nhóm hiểu ý. Họ đi đến một bãi đá cuội gần đó. Mỗi người cẩn thận lựa chọn một viên đá lửa hoặc đá thạch anh, loại đá cứng và có thể tạo ra cạnh sắc khi đập vỡ. Họ mang những viên đá trở lại gốc cây to. Công việc chế tác bắt đầu. Họ dùng một viên đá lớn làm đe và một viên đá khác làm búa. Họ ghè đẽo một cách có chủ đích, tạo ra những nhát vỡ sắc lẹ, dần dần định hình viên đá thành một lưỡi rìu thô sơ nhưng hiệu quả. Tiếng đá va vào nhau lách cách, vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Trong lúc đó, những người khác đi tìm những cành cây thẳng và chắc chắn, cùng với những sợi dây leo bền dai. Trong lúc những chiếc rìu đá cuối cùng đang được hoàn thiện, chuẩn bị cho một cuộc đi săn đầy hứa hẹn, thì bất ngờ một tiếng kêu thảm thiết, đau đớn của một trong những người bạn 4 chân vang lên từ phía bụi rậm cách đó không xa. Cả 4 người giật mình, tim như thắt lại. Họ lập tức cầm lấy những chiếc rìu đá vừa làm xong và lao đến chỗ tiếng kêu. Khung cảnh trước mắt họ thật kinh hoàng. Một con trăn đá khổng lồ, thân mình to bằng bắp đùi người lớn, đang dùng những vòng xiết kinh hoàng của nó quấn chặt lấy một trong những chú chó của họ. Chú chó đang vùng vẫy trong tuyệt vọng, tiếng kêu yếu dần. Không một giây do dự, 4 người đàn ông lao vào. Họ dùng những chiếc rìu đá vừa chế tạo bổ mạnh vào thân mình con trăn.
Lớp vảy cứng của con chăn làm lưỡi rìu tóe lửa, nhưng sức mạnh của những cú bổ vẫn tạo ra những vết thương sâu. Con chăn đau đớn, nó buông lỏng vòng xiết để quay lại tấn công. Nó lao về phía một người đàn ông, nhưng hai người khác đã kịp thời dùng rìu tấn công vào đầu nó. Cuộc chiến diễn ra nhanh chóng và đầy bạo lực. Sau một lúc chịu nhiều đòn đau, con chăn biết mình không thể thắng được. Nó từ từ trườn đi, lẩn vào những bụi cây rậm rạp, để lại người bạn bốn chân đang hấp hối trên mặt đất. Họ vội vàng chạy đến bên chú chó. Nó bị siết quá chặt, xương sườn đã gãy, hơi thở yếu ớt. Nó nhìn những người chủ của mình lần cuối, cố gắng vẫy nhẹ chiếc đuôi, rồi chút hơi thở cuối cùng. Nó thở gấp rồi cũng bỏ mình. Không gian chìm trong im lặng. Nỗi đau buồn sâu sắc hiện rõ trên khuôn mặt của bốn người đàn ông. Họ đã mất đi một người bạn, một đồng minh, một thành viên của gia đình. Họ nhẹ nhàng vuốt ve bộ lông của chú chó. Những âm thanh đau đớn phát ra từ cổ họng. Người trưởng nhóm quyết định họ không thể để người bạn của mình lại đây cho những kẻ ăn xác thối. Họ dùng chính những chiếc rìu đá vừa làm, cùng với tay không, đào một cái hố nhỏ dưới gốc cây. Họ nhẹ nhàng đặt người bạn đồng hành của mình xuống, lấp đất lại và đặt lên trên một vài tảng đá để đánh dấu. Đó là một nghi lễ chôn cất đơn sơ, nhưng chứa đựng tất cả tình cảm và sự tôn trọng của họ. Chôn cất người bạn của mình xong, nỗi đau vẫn còn đó, nhưng cái đói thì không chờ đợi. Họ lại phải lên đường đi tìm thức ăn. Lần này, sự quyết tâm của họ còn mạnh mẽ hơn, được thúc đẩy bởi cả cơn đói và nỗi đau mất mát. Đi được một đoạn, may mắn đã mỉm cười với họ. Họ thấy một con lợn rừng đang một mình ủi đất tìm rễ cây, chính là con vật mà họ đã tìm dấu vết lúc trước. Lần này, họ không để nó thoát. Con lợn rừng phát hiện ra họ và liền bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. 4 người và 2 chú chó còn lại phối hợp một cách hoàn hảo. Họ dồn con lợn về phía một khu vực có địa hình hiểm trở. Sau một lúc đuổi bắt, con lợn trong lúc hoảng loạn đã bị rơi xuống một cái hố tự nhiên khá sâu mà nó không nhìn thấy. Họ nhanh chóng bao vây cái hố. Con lợn rừng bị mắc kẹt, không thể trèo lên được. Họ dùng giáo và rìu đá để kết liễu con mồi một cách nhanh chóng. Họ đã có được chiến lợi phẩm để bù đắp cho sự mất mát. Họ cùng nhau kéo con lợn lên, vác nó về một cái cây lớn gần đó và bắt đầu làm thịt. Ngọn lửa lại bùng lên, lần này là để ăn mừng một chiến thắng và để tưởng nhớ một người bạn. Những miếng thịt lợn rừng béo ngậy được đặt lên than hồng. Mùi thịt nướng thơm phức lan tỏa, xua tan đi phần nào không khí u buồn. Mọi người ngồi ăn uống vui vẻ, nhưng trong niềm vui vẫn có một khoảng lặng. Họ không quên những người bạn đồng hành của mình. Người trưởng nhóm cắt một miếng thịt lớn, nướng sơ qua rồi đặt xuống trước mặt 2 chú chó còn lại. Đó là một hành động để chia sẻ, để cảm ơn và để tưởng nhớ người bạn đã khuất. Đêm đó, bên ánh lửa bập bùng, họ ăn uống, nghỉ ngơi và lấy lại sức. Một ngày đã trôi qua với cả sự mất mát và thành quả. Họ đã học được một bài học đắt giá về sự khắc nghiệt của thiên nhiên, nhưng cũng một lần nữa khẳng định sức mạnh của trí tuệ, của công cụ và của tình đồng đội không thể tách rời giữa người và chó, một liên minh đã định hình nên chính lịch sử của nhân loại. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển.
Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi, cái nôi của nhân loại. Những tia nắng đầu tiên gay gắt và không khoan nhượng chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, đánh thức những sinh vật đã quen với sự khắc nghiệt. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra, nheo mắt trước ánh sáng chói chang. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi sau một đêm dài, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất, và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người đi dọc theo một con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua. Đây là con đường của sự sống, dẫn đến những đồng cỏ và nguồn nước, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi thường rình rập. Họ đi khá xa, đôi chân trần đã quen với mặt đất khô cằn, đôi mắt không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Xung quanh họ chỉ có một màu vàng úa của cỏ cháy và những bụi cây còi cọc. Sự sống dường như rất hiếm hoi. Khi mặt trời đã lên cao, một người trong nhóm chỉ tay về phía xa. Một ngọn núi đá cao sừng sững hiện ra, nổi bật trên đường chân trời. Một ý tưởng lóe lên trong đầu người trưởng nhóm. Thay vì cứ đi lang thang một cách vô định, họ sẽ trèo lên đỉnh núi đó. Từ trên cao, họ có thể quan sát được một vùng rộng lớn hơn, dễ dàng phát hiện ra những đàn thú hay những khu vực có tiềm năng hơn. Đó là một quyết định thể hiện tư duy chiến lược, một bước tiến quan trọng trong quá trình tiến hóa quyết định tìm đường trèo lên. Cuộc leo núi không hề dễ dàng. Họ phải bám vào những mỏm đá sắc nhọn, luồn lách qua những khe nứt hẹp. Mồ hôi chảy ròng ròng, nhưng không ai bỏ cuộc. Cuối cùng, sau rất nhiều nỗ lực, họ cũng đã lên đến đỉnh. Họ ngồi nghỉ mệt, thở hổn hển, và rồi họ nhìn xuống. Khung cảnh hiện ra trước mắt họ thật không thể tin được. Phía bên kia của ngọn núi, trải dài trước mắt họ không phải là thảo nguyên khô cằn, mà là một thung lũng xanh mướt, một khu cỏ xanh tươi tốt, cây cối tùm, và một dòng sông uốn lượn như một dải lụa bạc. Họ có thể thấy những đàn thú đang thong dong gặm cỏ, những đàn chim bay lượn. Nơi đó giống như một thiên đường, một ốc đảo của sự sống giữa vùng đất chết. Niềm hy vọng bùng lên mạnh mẽ. Họ không nghỉ ngơi lâu, sự háo hức đã thôi thúc họ đi xuống. Con đường xuống núi dễ dàng hơn nhiều. Khi đặt chân xuống thung lũng, đập vào mắt họ là một màu xanh mướt của cỏ cây, một cảm giác mát mẻ và trong lành mà họ đã không cảm nhận được từ rất lâu. Họ đi được một đoạn, và rồi họ nghe thấy tiếng chí chóe vui vẻ. Họ lần theo âm thanh và thấy một cảnh tượng tuyệt vời. Một cái cây lớn đang trĩu quả, những quả màu đỏ mọng, và trên cây, một đàn khỉ đang vui vẻ chuyền cành, hái và ăn những quả ngon lành đó. Không một chút do dự, 5 người chạy nhanh đến. Đàn khỉ thấy có người lạ liền kêu lên và bỏ chạy vào sâu trong rừng. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Cả một cây đầy quả đang chờ đợi họ. Họ trèo lên cây, hái những quả chín mọng nhất và ăn ngấu nghiến. Vị ngọt và mọng nước của quả tan trong miệng, xua tan đi cơn đói và cơn khát đã hành hạ họ bấy lâu. Đó là một bữa tiệc thực sự. Sau khi đã ăn uống no nê và nghỉ ngơi đầy đủ dưới bóng cây, họ lại tiếp tục cuộc hành trình. Dù đã có quả cây, nhưng bản năng săn bắt và nhu cầu về protein từ thịt vẫn thôi thúc họ tìm kiếm một con mồi lớn hơn, đủ để mang về cho cả bộ tộc. Họ đi sâu hơn vào khu rừng ven sông. Đi được một đoạn, bất ngờ một tiếng gầm trầm và đầy uy lực vang lên, làm rung chuyển cả không gian. Mọi âm thanh khác đều im bặt. Chúa Sơn Lâm đã xuất hiện, một con hổ to lớn, với bộ lông vằn vện tuyệt đẹp nhưng đầy chết chóc, từ từ bước ra từ một bụi cây. Nó quay lại, và đôi mắt của nó bắt gặp 5 người Homo habilis đang theo dõi nó sau một bụi cây khác. Nó gầm lên một tiếng nữa, lần này là một lời đe dọa trực tiếp. Và rồi, cuộc rượt đuổi bắt đầu. 5 người hoảng hốt bỏ chạy. Con hổ lao theo sau với tốc độ kinh hoàng. Họ chạy thục mạng, luồn lách qua những thân cây, nhảy qua những con lạch nhỏ. Nhưng họ biết, về tốc độ, họ không thể nào so sánh được với con mãnh thú này. Sau một lúc rượt đuổi, khi khoảng cách ngày càng bị thu hẹp và hơi thở đã gần cạn kiệt, người trưởng nhóm biết rằng họ không thể chạy thoát. Tiếp tục chạy chỉ là kéo dài sự tuyệt vọng và chờ chết. Anh ta ra một quyết định táo bạo và đầy dũng cảm. Quay lại chiến đấu, anh ta hét lên một tiếng, và cả nhóm dừng lại, quay mặt đối diện với con hổ. Con hổ cũng khựng lại. Có lẽ nó ngạc nhiên trước phản ứng của con mồi. 5 người đàn ông đã tạo thành một vòng tròn phòng thủ. Con hổ không do dự lâu, nó lao vào tấn công. Nhưng 5 người Homo habilis đã chuẩn bị sẵn sàng.
Họ vừa né những cú vồ và những nhát tát chết người của con hổ, vừa dùng sức mạnh tập thể để phản công. Trong cuộc chiến sinh tử, họ dùng tất cả những gì mình có. Họ đấm, họ đá vào những phần hông và bụng của con hổ khi nó sơ hở. Đó là một cuộc chiến hỗn loạn, nguyên thủy và đầy máu lửa. Một người bị móng vuốt của hổ cào rách một mảng da trên cánh tay, nhưng anh ta không lùi bước. Họ chiến đấu như một thể thống nhất, bảo vệ lẫn nhau, tấn công cùng một lúc. Sức mạnh của sự đoàn kết và trí thông minh khi đối mặt với nguy hiểm đã được phát huy tối đa một lúc chiến đấu không ngừng nghỉ. Con hổ to lớn cũng bắt đầu thấm mệt. Nó đã phải chịu vô số những cú đấm đá và những cú ném đá. Máu chảy ra từ nhiều vết thương. Cuối cùng, trong một khoảnh khắc quyết định, khi con hổ đang cố gắng vồ một người, hai người khác đã dùng hết sức bình sinh, đấm mạnh vào cổ và ngực nó. Con hổ gầm lên một tiếng cuối cùng, một tiếng gầm đầy đau đớn và tuyệt vọng, rồi đổ gục xuống đất. 5 người đàn ông đứng thở hổn hển, người đầy mồ hôi và máu. Họ đã làm được điều không tưởng. Họ đã hạ gục được Chúa Sơn Lâm. Niềm vui và sự tự hào trào dâng, át cả nỗi đau từ những vết thương. Công việc lại được chia nhau. 2 người đi vào rừng để lấy củi, trong khi 3 người còn lại cùng nhau kéo xác con hổ khổng lồ ra bờ sông gần đó để làm thịt. Họ dùng những mảnh đá sắc bén để lột da và xẻ những tảng thịt ngon nhất. Khi 2 người kia mang củi về, ngọn lửa lớn đã được nhóm lên, bùng cháy rực rỡ trong ánh hoàng hôn. Những miếng thịt hổ tươi ngon được đặt lên trên lớp than hồng. Mỡ chảy xuống tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp thiên đường nhỏ bé của họ. Họ ngồi quây quần bên đống lửa, ăn uống vui vẻ. Vị thịt hổ dù hơi dai nhưng lại mang một hương vị đặc biệt, hương vị của chiến thắng, của lòng dũng cảm và của sự sống còn. Họ kể lại cho nhau nghe về cuộc chiến, về sự sợ hãi và về khoảnh khắc họ đã cùng nhau hạ gục con mãnh thú bên đống lửa, bụng no và lòng đầy tự hào. Họ đã không chỉ tìm thấy thức ăn, họ đã chinh phục được một trong những kẻ săn mồi đáng sợ nhất. Đó là một bước tiến nữa trong hành trình dài của nhân loại. Một hành trình từ những sinh vật yếu đuối trở thành những người chủ của hành tinh này. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Điều gì sẽ xảy ra khi sức mạnh không đủ để sinh tồn? Hãy theo chân một nhóm Homo habilis trong một ngày mà họ phải từ bỏ cuộc chiến cơ bắp để chuyển sang cuộc đấu trí. Chứng kiến khoảnh khắc họ tạo ra một trong những công cụ săn bắn thông minh đầu tiên và chứng minh rằng bộ não mới chính là vũ khí vĩ đại nhất trong cuộc đấu tranh sinh tồn. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy. Ánh sáng bừng lên, không phải trên một vùng thảo nguyên khô cằn vàng úa, mà là trên một tấm thảm xanh mướt trải dài đến tận chân trời. Những giọt sương đêm còn đọng trên ngọn cỏ, lấp lánh như kim cương dưới những tia nắng đầu tiên. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió nhẹ nhàng lướt qua tạo nên một bản giao hưởng trong lành của buổi bình minh. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, cảm nhận sự sống căng tràn của vùng đất trù phú này. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. Họ đi được một đoạn không xa, người trưởng nhóm bất ngờ dừng lại. Anh ta quan sát xung quanh, cây cối xanh tốt, dấu vết của nhiều loài động vật và một con suối chảy róc rách ở gần đó. Nơi này quá lý tưởng. Thay vì cứ lang thang mỗi ngày, tại sao không dựng một căn cứ ngay tại đây? Một quyết định thể hiện tư duy chiến lược và tầm nhìn xa đã được đưa ra. Họ sẽ làm một túp lều dưới một gốc cây cổ thụ lớn, biến nơi này thành trung tâm cho các cuộc đi săn. Công việc lập tức được phân chia. 2 người dùng sức mạnh bẻ những cành cây lớn, chắc chắn để làm khung.
Hai người khác đi tìm những tàu lá cỏ rộng bản và những sợi cỏ khô dài, bền dai để lợp mái và đan vách. Người còn lại dọn dẹp khu vực dưới gốc cây, tạo một nền đất bằng phẳng. Tiếng bẻ cành cây, tiếng xào xạc của lá và những tiếng trao đổi bằng cử chỉ và âm thanh đơn giản tạo nên một không khí lao động đầy khẩn trương và hiệu quả. Sau một lúc, một túp lều đơn sơ nhưng chắc chắn đã được dựng lên. Nó không chỉ là một nơi trú mưa, trú nắng. Nó là một ngôi nhà, một biểu tượng của sự hợp tác, của khả năng cải tạo môi trường, một tuyên bố về sự hiện diện của họ trên vùng đất này. Hài lòng với công trình của mình, họ lại tiếp tục nhiệm vụ chính, tìm thức ăn. Họ quyết định đi ra con suối gần đó để kiếm cua, cá và bất cứ thứ gì có thể ăn được dưới nước. Họ lội xuống dòng nước mát, dùng tay lật từng hòn đá, mò mẫm trong các hốc cây ven bờ. Bất ngờ, một người reo lên khe khẽ. Anh ta đã bắt được một thứ gì đó. Đó là một con rùa con, chiếc mai nhỏ xinh và đôi mắt ngơ ngác. Cả nhóm xúm lại xem. Đây là một món ăn dễ dàng. Họ đang tính xem nên làm thịt nó ngay tại chỗ hay mang về. Thì bất ngờ, một tiếng nước ào, ào vang lên dữ dội. Từ dưới lòng suối, một cái đầu khổng lồ từ từ nhô lên. Theo sau là một thân hình to lớn như một tảng đá di động. Đó là một con rùa cổ đại, mẹ của chú rùa con, với đôi mắt đỏ ngầu vì giận dữ. Không một lời cảnh báo, con rùa khổng lồ lao vào tấn công 5 người. Nó dùng cái miệng cứng như đá của mình để đớp và dùng sức nặng của cơ thể để húc ngã họ. 5 người vội vàng lùi lại, dùng những ngọn giáo gỗ và đá để chống trả. Cuộc chiến diễn ra kịch liệt ngay dưới dòng suối. Họ đấm vào phần cổ và chân của con rùa, nhưng lớp da dày và chiếc mai cứng gần như miễn nhiễm với những đòn đánh của họ. Sau một lúc chiến đấu, họ nhận ra mình đang thua thế. Sức mạnh của con rùa mẹ được thúc đẩy bởi bản năng bảo vệ con là không thể cản phá. Nhưng sự phối hợp của 5 người cũng khiến con rùa bị thương và mệt mỏi. Cuối cùng, có lẽ nhận ra không thể dễ dàng chiến thắng, con rùa khổng lồ từ từ lùi lại, lặn sâu xuống dòng nước và bỏ đi, mang theo cả sự giận dữ của một người mẹ. 5 người lên bờ, thở hổn hển, ướt sũng. Họ nhìn nhau, rồi nhìn con rùa con vẫn còn trong tay một người. Có lẽ cuộc đối đầu vừa rồi đã khiến họ suy nghĩ lại. Người đàn ông nhẹ nhàng đặt con rùa con xuống nước để nó bơi đi tìm mẹ. Họ quyết định sẽ tìm một nguồn thức ăn khác, một nguồn thức ăn không khiến họ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của tình mẫu tử. Họ nghỉ ngơi một lát, rồi quyết định vào sâu hơn trong thảo nguyên để kiếm thức ăn. 5 người đi được một đoạn, thì thấy một con gà rừng đang dùng chân bới đất tìm mồi. Họ cẩn thận tiến lại gần, nhưng con gà rất cảnh giác. Nó thấy bóng người liền đập cánh và bay vút đi, để lại sự tiếc nuối cho những kẻ đi săn. Họ đứng nhìn theo con gà, và rồi một ý nghĩ lóe lên trong đầu người trưởng nhóm. Anh ta nhìn con gà bay đi, rồi nhìn xuống đất, nơi nó vừa bới tìm những con giun. Anh ta không thể bay, nhưng anh ta có thể suy nghĩ. Một kế hoạch săn bắt hoàn toàn mới, dựa trên trí thông minh thay vì sức mạnh, đã nảy ra. Họ quyết định làm một cái bẫy. Họ chọn một vị trí gần nơi con gà thường kiếm ăn và bắt đầu công việc. Hai người dùng tay và những cây gậy nhọn để đào một cái hố không quá lớn, nhưng đủ sâu để con gà không thể bay ra. Hai người khác đi bắt những con giun đất béo múp, thứ mồi mà con gà không thể cưỡng lại, và rải chúng xung quanh miệng hố. Cuối cùng, họ dùng những cành cây nhỏ và nhiều lá cây để ngụy trang miệng hố một cách khéo léo, khiến nó trông như một phần tự nhiên của mặt đất. Công việc hoàn tất. 5 người lùi lại, ẩn mình trong một bụi cây gần đó và kiên nhẫn chờ đợi. Thời gian trôi qua chậm chạp, và rồi con gà rừng quay trở lại. Nó đi vòng quanh một cách cảnh giác, nhưng mùi giun đất thơm ngon đã thu hút nó. Nó từ từ tiến lại gần, bắt đầu mổ những con giun ở xa. Thấy không có gì nguy hiểm, nó mạnh dạn tiến đến gần miệng hố. Và rồi nó bước lên lớp lá ngụy trang. Bất ngờ, mặt đất dưới chân nó sụp xuống. Con gà rơi tọt xuống hố, tiếng đập cánh hoảng loạn vang lên.
5 người thấy vậy liền reo hò trong im lặng và chạy thật nhanh ra. Họ bao vây cái hố và nhanh chóng bắt lấy con gà. Vậy là bữa tối đã có. Một chiến thắng không tốn một giọt mồ hôi rượt đuổi, không có một cuộc chiến đẫm máu, chỉ có trí tuệ và sự kiên nhẫn. Họ vui vẻ mang chiến lợi phẩm trở về túp lều mới của mình. Công việc lại được chia nhau. 2 người đi kiếm thêm củi để có một đống lửa lớn. 3 người còn lại làm thịt con gà, nhổ lông và chuẩn bị cho bữa tiệc. Ngọn lửa bùng lên rực rỡ, xua tan bóng tối đang dần buông xuống. Họ không nướng con gà trên xiên que, mà dùng một phương pháp khác, cổ xưa hơn. Họ vùi con gà vào trong lớp than hồng nóng rực, để nhiệt lượng từ than làm chín đều cả trong lẫn ngoài. Khi mùi thơm của gà nướng bắt đầu lan tỏa, họ biết bữa ăn đã sẵn sàng. Họ cẩn thận gạt lớp than ra và lấy con gà nướng vàng ươm, nóng hổi. 5 người ngồi quây quần bên đống lửa, xé từng miếng thịt gà thơm ngon. Họ ăn uống vui vẻ, tận hưởng thành quả của một ngày lao động đầy sáng tạo. Đêm đó, họ ngủ ngon trong túp lều mới, bụng no và lòng đầy tự hào. Họ không chỉ tìm thấy thức ăn, họ đã phát minh ra một phương pháp săn bắn mới. Đó là một bước tiến vĩ đại, một minh chứng cho thấy trí thông minh chính là vũ khí mạnh mẽ nhất, là thứ đã giúp tổ tiên chúng ta không chỉ tồn tại, mà còn vươn lên và làm chủ thế giới này. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người đi dọc theo một con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua. Đây là con đường của sự sống, dẫn đến những đồng cỏ và nguồn nước, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi thường rình rập. Họ đi khá xa, đôi chân trần đã quen với mặt đất khô cằn, đôi mắt không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Bất ngờ, người đi đầu giơ tay ra hiệu. Cả nhóm lập tức cúi thấp người, ẩn mình vào một lùm cây. Trước mắt họ, một đàn lợn rừng khoảng 7-8 con đang dùng chiếc mũi khỏe mạnh của mình để bới đất, tìm giun và rễ cây. Tiếng ụt ịt, tiếng khịt mũi của chúng vang lên trong không khí. Đây chính là cơ hội mà họ đã chờ đợi. Không một lời nói, chỉ bằng những ánh mắt và cử chỉ, một kế hoạch nhanh chóng được hình thành. Họ từ từ tản ra, tạo thành một vòng vây rộng. Và rồi, người trưởng nhóm phát ra một tiếng hét lớn. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. Đàn lợn rừng giật mình,
hoảng loạn bỏ chạy. 5 người Homo habilis lao lên với tốc độ kinh hoàng. Họ không chỉ chạy, họ chạy một cách có chiến thuật. 2 người chạy tạt sang hai bên, dồn đàn lợn đi theo một hướng nhất định, về phía một khu vực có địa hình trống trải hơn. 3 người còn lại đuổi sát phía sau, tạo áp lực không ngừng. Sau một lúc rượt đuổi quyết liệt, một con lợn rừng nhỏ hơn đã bắt đầu thấm mệt và bị tụt lại phía sau. Đây chính là mục tiêu. Một người đàn ông trẻ tuổi với tốc độ vượt trội đã đuổi sát đuôi con lợn. Anh ta dồn hết sức lực vào đôi chân, lao tới như một mũi tên, rồi dùng cả thân mình túm lấy hai chân sau của con lợn, dùng đà và sức nặng của cơ thể để vật ngã nó xuống đất. Con lợn kêu lên eng ép, vùng vẫy dữ dội. Nhưng ngay lập tức, 4 người còn lại đã ập đến, dùng sức mạnh tập thể để đè chặt và trói con lợn lại bằng những sợi dây leo bền chắc mà họ luôn mang theo bên mình. Họ đã bắt sống được con mồi. Niềm vui chiến thắng hiện rõ trên khuôn mặt lấm lem bụi đất của họ. Họ cùng nhau khiêng con lợn rừng vẫn còn đang giãy giụa về. Công việc lại được chia nhau một cách nhanh chóng và hiệu quả. 3 người chịu trách nhiệm khiêng con lợn về khu trại tạm thời, rồi mang nó ra một con sông gần đó để mổ thịt. Nước sông sẽ giúp họ rửa sạch thịt và nội tạng, đảm bảo vệ sinh. 2 người còn lại nhận nhiệm vụ đi lấy củi. Họ đi vào một khu rừng thưa gần đó, tìm kiếm những cành cây khô đã rơi rụng. Trên đường đi, họ bất ngờ phát hiện một điều thú vị. Một cây sung dại cổ thụ đang trĩu quả. Những quả sung mật đã chín mọng, tím sẫm, tỏa ra một mùi thơm ngọt ngào. Đây là một món quà bất ngờ của thiên nhiên. Họ không vội hái ngay. Nhiệm vụ chính vẫn là củi lửa. Họ nhanh chóng thu thập đủ một đống củi lớn, mang về khu trại. Sau khi đã hoàn thành công việc, họ mới quay lại cái cây, trèo lên và hái những quả sung mật ngon lành nhất, cẩn thận cho vào chiếc túi da. Khi họ mang những quả sung trở về, 3 người kia cũng đã mổ thịt con lợn xong. Những tảng thịt tươi ngon đã được rửa sạch và sẵn sàng để chế biến. Ngọn lửa được nhóm lên một cách thành thạo. Những tia lửa từ 2 viên đá lửa bén vào đám bùi nhùi khô, khói bốc lên, và rồi một ngọn lửa ấm áp bùng cháy, nhảy múa trong gió chiều. Họ xiên những miếng thịt lợn rừng vào những cành cây tươi và đặt lên trên lớp than hồng rực. Mỡ lợn bắt đầu nhỏ xuống, tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp không gian. Trong lúc chờ thịt chín, họ lấy những quả sung mật ra ăn. Vị ngọt lịm của sung tan trong miệng, một món tráng miệng tuyệt vời trước bữa ăn chính. Khi những miếng thịt đã chín vàng, tỏa mùi thơm nức mũi, bữa tiệc thực sự bắt đầu. 5 người ngồi quây quần bên đống lửa. Họ xé từng miếng thịt nóng hổi, ăn một cách ngon lành. Vị béo ngậy của thịt lợn rừng hòa quyện với mùi khói của củi, tạo nên một hương vị tuyệt vời của sự sống, của chiến thắng. Họ ăn uống vui vẻ, dùng những cử chỉ và âm thanh đơn giản để kể lại cho nhau nghe về cuộc đi săn. Họ diễn tả lại cảnh rượt đuổi, cảnh người bạn của mình dũng cảm vật ngã con lợn, và cả niềm vui khi tìm thấy cây sung mật. Đây không chỉ là một bữa ăn, đây là khoảnh khắc họ củng cố mối liên kết xã hội, chia sẻ kinh nghiệm và ăn mừng thành quả của sự đoàn kết. Màn đêm dần buông xuống. Bầu trời đầy sao của châu Phi trải dài trên đầu họ. Sau một ngày dài vất vả và một bữa ăn no nê, cơn buồn ngủ kéo đến. Họ không trở về hang đá. Đêm nay, họ ngủ luôn tại chỗ, ngay bên cạnh đống lửa ấm áp. Ngọn lửa không chỉ mang lại hơi ấm, nó còn là người bảo vệ, xua đuổi những kẻ săn mồi trong bóng tối. 5 người Homo habilis chìm vào giấc ngủ, những giấc mơ có lẽ là về những cuộc đi săn tiếp theo. Họ đã sống sót thêm một ngày nữa, bằng sức mạnh, trí tuệ và trên hết là tinh thần đồng đội. Và chính trong những ngày sinh tồn tưởng chừng như đơn giản ấy, những nền tảng đầu tiên của xã hội loài người đã được hình thành, một di sản vĩ đại đã được truyền lại cho chính chúng ta.
Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh dịu dàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa. Không khí trong lành, gió nhẹ nhàng mang theo mùi hương của cỏ dại và sương mai. Tiếng chim hót vang vọng, báo hiệu một ngày mới. 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, từ từ bước ra, bắt đầu một ngày mới đầy thử thách. 4 người quyết định đi thẳng ra bờ suối gần đó để uống nước và rửa mặt trước khi bắt đầu cuộc hành trình dài. Con suối nhỏ với dòng nước trong vắt chảy lững lờ giữa thảo nguyên là nguồn sống của cả một vùng. Đây là nơi mà toàn bộ sinh vật, từ những con thú lớn đến côn trùng nhỏ bé, cũng đều đến để uống nước mỗi ngày. Khi họ đến bờ suối, họ thấy những dấu chân của nhiều loài động vật khác nhau in trên bùn ướt, hươu, linh dương, thậm chí cả dấu chân của những kẻ săn mồi lớn. 4 người cẩn thận nhìn quanh, đảm bảo không có nguy hiểm, rồi quỳ xuống uống nước. Nước trong mát lạnh, xoa dịu cơn khát và làm sảng khoái tinh thần. Họ rửa mặt, rửa tay, chuẩn bị tinh thần cho một ngày dài phía trước. Uống nước xong, 4 người lại đứng dậy và tiếp tục đi tìm kiếm thức ăn. Họ bước đi dọc theo bờ suối một đoạn, rồi rẽ vào thảo nguyên. Mắt họ không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất cứ dấu hiệu nào của thức ăn. Đi được một đoạn khá xa, một người trong 4 bất ngờ dừng lại, tay chỉ về phía một bụi cây. Đó là một bụi cây với những chiếc lá xanh mướt sum xuê, sai chĩu cành. Họ biết đây là loại lá có thể ăn được, bổ dưỡng và giúp nốt bụng. 4 người dừng lại bên bụi cây, bắt đầu hái những chiếc lá non. Họ cẩn thận chọn những lá tươi, không bị sâu ăn. Họ ăn ngay một vài lá để nốt dạ, vị lá hơi đắng nhưng mát, giúp giảm cơn đói tạm thời. Họ cũng hái nhiều lá để mang theo, gói gọn trong túi lá. Nhưng bất ngờ, bầu trời bắt đầu thay đổi. Mây đen từ xa kéo đến nhanh chóng, che phủ bầu trời xanh. Gió thổi mạnh hơn, mang theo mùi khét lạ. Và rồi họ nhìn thấy, từ phía xa, một đám khói đen bốc lên cao ngất. Mọi loại sinh vật trong thảo nguyên đột nhiên bắt đầu hoảng loạn, tìm đường chạy trốn. Đàn hươu phóng nhanh như gió, đàn linh dương nhảy vọt qua bụi cây, ngay cả những con thú săn mồi cũng bỏ chạy. Chim bay tứ tán, con rắn bò vội vã, tất cả đều chạy về một hướng ngược lại với đám khói. 4 người Homo habilis nhìn nhau, mắt mở to kinh hoàng. Họ hiểu ngay, đó là một vụ cháy rừng kinh khủng. Hóa ra, một thảm họa tự nhiên đang ập đến, ngọn lửa đang lan nhanh qua thảo nguyên khô cằn do mùa hạn hán kéo dài. Các con vật tìm mọi đường chạy thoát. Tiếng động loạn xạ, tiếng móng guốc đạp đất, tiếng cánh chim vỗ, tiếng kêu hoảng loạn của muôn thú. Không khí dày đặc với khói bụi và sự sợ hãi. 4 người không còn thời gian do dự. Họ phải chạy về nhà ngay. Họ quay đầu và chạy hết tốc lực về túp lều, chân đạp mạnh xuống đất, tim đập thình thịch. Khi về đến túp lều, họ nhanh chóng cất những chiếc lá rau vừa hái được vào túi ra, lấy những vật dụng quan trọng nhất, dao đá, túi nước, một ít thức ăn khô. Rồi họ lập tức chạy ra ngoài, hướng về phía bờ suối. Họ chạy ra bờ suối gần đó, nơi duy nhất có thể trốn tránh đám cháy. Tại đây, họ vừa uống nước để giữ sức lực, vừa mong có thể dập bớt đám cháy, không cho lửa lan sang bờ bên kia của suối, nơi còn nhiều cây xanh và động vật. Ngọn lửa càng lúc càng lan gần, khói đen cuồn cuộn bốc lên trời. Nhiệt độ tăng cao đáng sợ, không khí nóng bỏng khó thở. 4 người dùng bầu da múc nước từ suối, tạt lên những bụi cỏ đang cháy bên bờ. Họ làm việc không ngừng nghỉ, mồ hôi lẫn với nước suối, tay chân đen xì vì khói than.
Lửa giống gầm như quái thú, thiêu rụi mọi thứ trên đường đi. Cây cối cháy đỏ, cỏ khô bốc cháy thành tro trong chớp mắt. Tiếng lửa nổ lách tách, tiếng cây đổ ầm ầm tạo nên một bản giao hưởng kinh hoàng. Nhưng 4 người không bỏ cuộc. Họ tiếp tục múc nước, tạt lửa, tạo một vùng đệm ẩm ướt ngăn lửa không vượt qua được. Họ làm việc như những chiến binh, bảo vệ không chỉ mạng sống mình mà còn cả những sinh vật khác. Thời gian trôi qua như những giờ phút dài vô tận. Cánh tay họ mỏi nhừ, chân run rẩy, nhưng họ không ngừng. Và rồi, sau một khoảng thời gian dài, đám cháy bắt đầu giảm dần. Gió đổi chiều, mưa nhỏ từ những đám mây đen rơi xuống, giúp dập tắt những ngọn lửa cuối cùng. Cuối cùng, đám cháy đã hoàn toàn tắt. Thảo nguyên giờ đây chỉ còn là một vùng đất đen xám, cháy xém, tro bụi bay mù mịt. 4 người ngồi sụp xuống bên bờ suối, kiệt sức hoàn toàn. Nhưng họ không có thời gian nghỉ ngơi lâu. Họ nghe thấy những tiếng kêu yếu ớt từ vùng đất cháy. Đó là tiếng kêu của những con vật bị thương, kẹt lại trong đám cháy. 4 người đứng dậy. Mặc dù mệt mỏi, họ quyết định đi giải cứu những con thú bị thương. Họ bước vào vùng đất cháy, chân bỏng rát vì nhiệt độ còn cao, khói khét sộc vào mũi. Cảnh tượng trước mắt là một thảm cảnh không thể tả xiết. Khắp nơi là xác động vật, những con thú không kịp chạy, những con non yếu đuối đã bỏ mạng trong biển lửa. Cỏ cây cháy đen, cành cây gãy đổ, không còn một chút xanh nào. Không khí đầy tro bụi và mùi cháy khét. Họ tìm thấy một con linh dương non bị bỏng nặng, nằm co ro bên một tảng đá. Họ cẩn thận đến gần, dùng nước rửa vết bỏng, rồi mang nó ra bờ suối. Họ cũng tìm thấy một con thỏ bị kẹt dưới cành cây đổ. Họ nâng cành lên và giải thoát nó. Công việc cứu hộ kéo dài suốt buổi chiều. Họ cứu được nhiều con vật, đặt chúng bên bờ suối an toàn, chăm sóc vết thương đơn giản bằng lá cây và nước sạch. Khi mặt trời bắt đầu lặn, 4 người ngồi bên bờ suối, nhìn vùng đất cháy đen trước mặt. Họ mệt mỏi, đói khát, nhưng trong lòng có một cảm giác khác. Họ đã làm được điều gì đó có ý nghĩa. Họ đã không chỉ cứu mạng mình, mà còn cứu mạng những sinh vật khác. Đó là câu chuyện về lòng nhân ái, sự dũng cảm và tinh thần bảo vệ sự sống của tổ tiên loài người. Những giá trị đã được truyền lại cho chúng ta qua hàng triệu năm tiến hóa. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ánh sáng bừng lên, xua tan màn đêm cuối cùng trên thảo nguyên rộng lớn. Những tiếng chim kêu ríu rít từ xa vang vọng, báo hiệu một ngày mới lại bắt đầu, một ngày đầy nắng và những cuộc đấu tranh sinh tồn không ngừng nghỉ. Từ một túp lều đơn sơ được dựng tạm bằng cành cây và lá, 5 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, lần lượt bước ra. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi sau một đêm dài cảnh giác, chào đón ánh bình minh với một ý chí sống còn mãnh liệt. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói thúc giục họ và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người quyết định đi thẳng ra con suối gần đó để uống nước và rửa mặt. Dòng nước mát lạnh là thứ xa xỉ đầu tiên trong ngày,
giúp họ xua tan cơn buồn ngủ và làm tỉnh táo tinh thần trước một chặng đường dài đầy bất trắc. Họ quỳ xuống, vục mặt vào dòng nước trong vắt, uống từng ngụm lớn để làm dịu cơn khát đã tích tụ qua đêm. Khi đang chuẩn bị đứng dậy, một người trong nhóm bất ngờ khựng lại. Tay anh ta chỉ về phía một bãi cát ven bờ. Một tổ trưng lớn, được ngụy trang sơ sài bằng lá cây, đập vào mắt họ. Những quả trứng to, vỏ sần sùi, màu trắng đục. 5 người cẩn thận tiến lại gần. Họ nhận ra ngay, đây là trứng của cá sấu, một trong những kẻ săn mồi đáng sợ nhất của vùng sông nước này. Nhưng đối với họ lúc này, đó không phải là mối nguy hiểm, mà là một bữa ăn. Một bữa ăn đầy may mắn. Không một chút do dự, 5 người mỗi người lấy một quả. Họ dùng đá đập vỡ lớp vỏ cứng và ăn luôn tại chỗ. Lòng trứng tanh nồng nhưng béo ngậy và đẩy dinh dưỡng trôi xuống cổ họng, mang lại nguồn năng lượng tức thì. Đó là một bữa sáng thịnh soạn, một khởi đầu đầy hứa hẹn cho cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn. Ăn xong, 5 người ngồi trên bờ sông để nghỉ ngơi, tận hưởng cảm giác no bụng hiếm hoi. Họ cười đùa, dùng những cử chỉ đơn giản để chia sẻ niềm vui. Mặt nước tĩnh lặng, ánh nắng chiếu xuống lấp lánh, một khung cảnh tưởng chừng như yên bình. Nhưng sự yên bình đó bị phá vỡ trong chớp mắt. Bất ngờ, từ dưới dòng nước, một con cá sấu khổng lồ lao lên bờ với tốc độ kinh hoàng. Nó dài hơn 5 mét, hàm răng sắc nhọn mở to, đôi mắt đỏ ngầu vì giận dữ. Đó chính là con cá sấu mẹ, trở về và phát hiện ra tổ trứng của mình đã bị cướp phá. Cơn thịnh nộ của nó trút lên 5 người. Nó tấn công họ, cái đuôi mạnh mẽ quật vào không khí, tạo ra tiếng vun vút đáng sợ. 5 người vội vàng đứng dậy, cầm gậy và đá để chống trả. Nhưng cuộc chiến nhanh chóng trở nên không cân sức. Da cá sấu dày như áo giáp, sức mạnh của nó là không thể cản phá. Sau một lúc chống trả quyết liệt, họ biết mình không phải là đối thủ của con quái vật này. Tiếp tục ở lại chỉ có con đường chết. Trưởng nhóm ra hiệu, và cả 5 người đồng loạt quay đầu bỏ chạy. Họ chạy thục mạng vào sâu trong thảo nguyên, bỏ lại sau lưng tiếng gầm gừ giận dữ của con cá sấu. Chạy được một đoạn khá xa, khi đã chắc chắn con cá sấu không đuổi theo, họ mới dám dừng lại, thở hổn hển. Mồ hôi và nỗi sợ hãi túa ra. Bữa sáng no đủ đã phải trả một cái giá quá đắt. Khi đang lấy lại hơi, một người trong nhóm chú ý đến một bụi hoa dại gần đó. Rất nhiều ong đang vo ve, hút mật từ những bông hoa. Một ý nghĩ lóe lên. Có ong, ắt có mật. Họ quyết định đi theo dấu những con ong. Họ lặng lẽ di chuyển, quan sát đường bay của chúng. Và không lâu sau, họ đã tìm thấy thứ mình muốn. Một tổ ong lớn nằm trong một khúc cây khô rỗng ruột. Những tảng mật vàng óng ả, nhỏ từng giọt ngọt ngào. Sau khi xua đuổi bầy ong bằng khói từ một bó cỏ khô, 5 người cẩn thận lấy những tảng mật ra. Họ ngồi xuống, bẻ từng miếng mật, đưa lên miệng. Vị ngọt lịm của mật ong lan tỏa, xoa dịu thần kinh căng thẳng và bù đắp lại năng lượng đã mất. Đó là một món quà ngọt ngào của thiên nhiên sau một trải nghiệm kinh hoàng. Ăn mật xong, cảm thấy sức lực đã hồi phục, 5 người lại lên đường. Cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn chính vẫn chưa kết thúc. Đi được một đoạn, họ ngồi xuống dưới một bóng cây, vừa nghỉ mệt vừa thảo luận cách tìm kiếm thức ăn hiệu quả hơn. Họ cần một con mồi lớn, chứ không thể chỉ trông chờ vào may mắn. Họ lại tiếp tục đi, đôi mắt không ngừng tìm kiếm dấu vết của những đàn thú lớn. Đi được một đoạn, họ thấy một cảnh tượng hùng vĩ. 2 con tê giác to lớn, với lớp da dày và chiếc sừng uy nghi trên mũi, đang cạ sừng vào một cái cây to. Chúng đang đánh dấu lãnh thổ, một hành động đầy sức mạnh nguyên thủy. 5 người vội vàng ẩn mình sau một tảng đá, nín thở quan sát. Nhưng bất ngờ, một trong 2 con tê giác ngửi thấy hơi người. Nó dừng lại, đôi tai vểnh lên, rồi quay phát lại. Đôi mắt nhỏ của nó nhìn thẳng vào nơi họ đang ẩn nấp. Và rồi, không một lời cảnh báo, nó bắt đầu lao tới, kéo theo cả con còn lại.
5 người hoảng hốt. Họ không có thời gian để suy nghĩ. Họ chỉ biết chạy. Một cuộc rượt đuổi kinh hoàng lại bắt đầu. Tiếng chân của 2 con tê giác dậm trên mặt đất tạo ra âm thanh như động đất. Bụi bay mù mịt sau lưng họ. Họ chạy sống bán chết, dùng hết sức lực còn lại. Tim đập như muốn vỡ tung khỏi lồng ngực. Họ chạy qua những bụi cây, nhảy qua những khe đá, chỉ mong thoát khỏi 2 gã khổng lồ giận dữ. Chạy được một đoạn rất xa, khi phổi đã như muốn nổ tung, họ ngoái lại và thấy 2 con tê giác đã bỏ cuộc. Có lẽ chúng đã ra khỏi lãnh thổ của mình. 5 người lảo đảo đi tới một cái cây to gần đó rồi đổ gục xuống. Họ nằm trên đất, thở dốc, cơ thể rã rời. Bụng họ vẫn còn no sau bữa sáng với trứng cá sấu và mật ong, nhưng tinh thần và thể xác thì đã kiệt quệ. Một ngày trôi qua với quá nhiều biến động. Một bữa ăn may mắn, một cuộc tấn công chết người, một món quà ngọt ngào và một cuộc rượt đuổi kinh hoàng. Họ quyết định sẽ không đi đâu nữa. Hôm nay họ sẽ nghỉ ngơi tại gốc cây này. Họ cần thời gian để hồi phục, để lấy lại sức lực cho ngày mai. Bởi vì họ biết, trên thảo nguyên này, ngày mai sẽ lại là một cuộc hành trình mới, một cuộc đấu tranh mới. Đó là một ngày bình thường trong cuộc đời của Homo habilis. Một ngày mà may mắn, trí tuệ và lòng dũng cảm đã đan xen vào nhau để dệt nên tấm thảm vĩ đại của sự sống còn, một di sản đã được truyền lại cho chính chúng ta ngày hôm nay. Bão tố gầm thét giữa đại dương bao la. Giữa những con sóng tử thần, một người phụ nữ tóc vàng, ướt sũng, bám trụ lấy sự sống mong manh trên chiếc thuyền cứu sinh màu cam. Rồi cơn bão tan. Cô tỉnh dậy và thấy mình đã dạt vào một bãi biển xa lạ. Xung quanh là rác rưởi và những cành cây gãy nát. Bờ biển chìm trong một màn sương mờ ảo. Một nụ cười nhẹ nhõm thoáng nở trên môi cô, nhưng niềm an ủi ngắn ngủi nhanh chóng biến thành nỗi kinh hoàng. Một đàn chim đen khổng lồ bay lượn trên đầu, rồi lao xuống tấn công. Cô hoảng sợ đưa tay che chắn, la hét trong tuyệt vọng. Ngay khi mọi hy vọng dường như vụt tắt, một tiếng gầm vang dội khắp bãi biển. Một con gorilla khổng lồ, ướt sũng nước mưa, đứng sừng sững trên bờ cát, tay cầm những ngọn giáo. Vị cứu tinh bất đắc dĩ ấy tiến lại gần. Nó nắm lấy tay cô, một cái nắm tay vững chãi dẫn cô đi dọc bờ biển. Ánh nắng dịu nhẹ bắt đầu xuyên qua mây. Cô tựa đầu vào bộ lông ướt của nó, cảm nhận một sự an toàn chưa từng có. Sự khác biệt về giống loài dường như tan biến, chỉ còn lại sự gắn kết và tin tưởng tuyệt đối. Họ cùng nhau bước vào khu rừng rậm. Một thế giới mới mở ra trước mắt. Cuộc sống nơi hoang dã bắt đầu. Con gorilla dẫn cô đi sâu vào rừng, nơi ánh nắng xuyên qua tán lá tạo nên những vệt sáng huyền ảo. Nó kiên nhẫn đợi cô nhặt một cành cây. Trên bãi biển, nó giúp cô nhóm lên một ngọn lửa trại. Họ ngồi cạnh nhau cùng chia sẻ miếng thịt nướng. Đó là những khoảnh khắc bình yên đến lạ thường. Tình bạn của họ ngày một sâu đậm. Họ cùng nhau chạy nhảy vui đùa trên bãi biển ngập nắng. Nụ cười rạng rỡ nở trên môi cô. Khi cô mệt, cô lại nằm nghiêng, gối đầu lên vai người bạn khổng lồ. Nó dịu dàng vuốt ve mái tóc cô, một cử chỉ chăm sóc đầy bảo vệ. Nhưng sự bình yên ấy một lần nữa bị phá vỡ. Một con kiền kiền xà xuống, giật phăng chiếc vòng cổ trên người cô rồi bay mất. Cô ngồi trên cát, khóc nức nở vì mất đi kỷ vật cuối cùng. Bằng sự nhanh nhẹn và thông minh, nó trèo lên một cây cọ cao chót vót, tìm đến tận tổ chim. Nó gầm lên chiến thắng, giơ cao chiếc vòng cổ lấp lánh vừa tìm lại được. Nó cẩn thận đeo lại chiếc vòng vào cổ người bạn của mình, một hành động dịu dàng trái ngược với vóc dáng khổng lồ.
Chúng cùng nhau dựng một túp lều nhỏ bằng lá cây. Đêm xuống, khi cô đã ngủ say, nó nhẹ nhàng bước vào, đắp lên người cô một cành lá lớn như một chiếc chăn. Nó nằm xuống bên cạnh, vòng tay ôm lấy, che chở cho giấc ngủ của cô. Sáng hôm sau, khi cô đang đi dạo bên bờ biển, một con cá sấu khổng lồ bất ngờ lao lên tấn công. Cô ngã xuống, kinh hoàng tột độ. Ngay lập tức, con gorilla lao ra từ khu rừng, gầm lên giận dữ. Nó một mình đối đầu với con quái vật, dùng sức mạnh phi thường để ném con cá sấu văng ra biển, cứu cô thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Nó dẫn cô đến một nơi bí mật, một thác nước tuyệt đẹp với làn nước trong xanh màu ngọc bích. Cô đắm mình dưới dòng nước mát lành, gột rửa mọi sợ hãi. Con gorilla ngồi đó, lặng lẽ xoa bóp đôi vai mệt mỏi cho cô. Trong khoảnh khắc ấy, cô nhận ra mình đã tìm thấy một thiên đường, một người bảo vệ, một gia đình. Rồi một buổi bình minh, một cảnh tượng không tưởng xuất hiện. Một con tàu hơi nước khổng lồ, con tàu Titanic, hiện ra từ màn sương và mắc cạn ngay trên bờ. Một người đàn ông trẻ tuổi từ trên tàu leo xuống. Quá khứ đã tìm về. Họ ôm chầm lấy nhau. Đi với anh ta nói. Người phụ nữ giằng xé. Cô nhìn người đàn ông, rồi nhìn lại người bạn gorilla đang đứng lặng im phía sau. Cô đưa ra lựa chọn của mình. Cô nhẹ nhàng tháo chiếc vòng cổ kim cương, biểu tượng của thế giới cũ, và trao lại cho người đàn ông. Cô lắc đầu. Một lời từ chối không cần lời nói. Anh ta quay lưng bước đi, trở về với con tàu ma. Cô quay lại, ôm chầm lấy người bạn khổng lồ của mình, vẫy tay chào tạm biệt quá khứ. Tạm biệt, cô thì thầm. Cô đã chọn ở lại. Cô đã chọn ngôi nhà của mình, nơi có người bạn đồng hành trung thành nhất. Họ nắm tay nhau, cùng bước đi trên bãi biển lúc hoàng hôn, bỏ lại con tàu Titanic khuất dần phía xa. Một câu chuyện mới thực sự bắt đầu. Hãy du hành cùng chúng tôi về hàng triệu năm trước, nơi bình minh của nhân loại bắt đầu. Chứng kiến một ngày trong cuộc đời của Homo habilis, nơi mỗi quyết định là sự khác biệt giữa sự sống và cái chết. Từ việc tìm thấy những quả trứng may mắn, đến cuộc chiến sinh tử với đà điểu khổng lồ, và cuối cùng là một hành động sẻ chia bất ngờ đã thay đổi tất cả. Đây không chỉ là câu chuyện về sinh tồn, mà còn là câu chuyện về sự khởi đầu của lòng nhân ái. Chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Những tiếng chim kêu ríu rít vang vọng khắp không gian, báo hiệu một ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh bình minh nhẹ nhàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, nơi tổ tiên loài người đã từng bước những bước chân đầu tiên. Không khí trong lành, gió mát mẻ thổi qua những ngọn cỏ dại, mang theo mùi hương của đất ẩm và sương mai chan hòa. Từ túp lều đơn sơ, 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, từ từ bước ra, duỗi người và chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Họ là những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ đá, biết sống theo nhóm để sinh tồn giữa thiên nhiên hoang dã đầy rẫy nguy hiểm. Hôm nay, như mọi ngày khác, 4 người lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của cả nhóm. Bàn tay họ cầm chắc những ngọn giáo gỗ đầu vót nhọn, đôi mắt luôn cảnh giác, quan sát mọi động tĩnh xung quanh. 4 người quyết định đi thẳng ra bờ suối gần đó để uống nước và rửa mặt cho tỉnh táo trước khi bắt đầu cuộc săn. Dòng suối trong vắt chảy lững lờ là nguồn sống của cả vùng, thu hút vô số sinh vật đến giải tỏa cơn khát. Họ quỳ xuống, vục mặt vào dòng nước mát lành, cảm nhận sự sảng khoái lan tỏa khắp cơ thể. Uống no nước, họ đứng dậy, tinh thần phấn chấn hơn,
sẵn sàng cho những thử thách phía trước. Họ đi dọc theo bờ suối một đoạn rồi rẽ vào vùng đồng cỏ rậm rạp hơn. Đi được một đoạn khá xa, một người trong nhóm bất ngờ dừng lại, tay ra hiệu cho những người khác im lặng. Trước mắt họ, ẩn sau một bụi cây lớn, là một tổ trứng khổng lồ. Những quả trứng to tròn, màu trắng ngà, to gần bằng đầu người, nằm ngay ngắn trong một ổ lót bằng cỏ khô. 4 người nhìn nhau, mắt sáng lên với niềm vui sướng. Đây là một phát hiện may mắn, một nguồn protein quý giá mà không cần tốn nhiều công sức săn đuổi. Họ cẩn thận tiến lại gần, mỗi người ôm một quả trứng to, cảm nhận sức nặng của nó trong tay. Rồi họ nhanh chóng rời khỏi đó, chạy về một tảng đá lớn gần đấy, nơi có thể dễ dàng quan sát và phòng thủ. Đến nơi, họ đặt những quả trứng xuống. Công việc được phân chia ngay lập tức. 2 người đi tìm củi khô, nhặt những cành cây, những khúc gỗ chết nằm rải rác. 2 người còn lại ở lại chuẩn bị bếp lửa, dọn dẹp một khoảng đất trống. Chẳng mấy chốc, một đống củi được chất gọn gàng. Họ dùng đá lửa đập vào nhau, những tia lửa bắn ra, bén vào mồi khô. Khói bốc lên, rồi ngọn lửa bùng cháy, reo vui trong gió. Họ cẩn thận đặt những quả trứng vào giữa lớp than hồng, vùi kỹ để trứng chín đều từ trong ra ngoài. 4 người ngồi quanh bếp lửa, kiên nhẫn chờ đợi. Mùi trứng nướng bắt đầu lan tỏa, một mùi thơm béo ngậy, hấp dẫn. Khi vỏ trứng bắt đầu nứt ra, họ biết bữa ăn đã sẵn sàng. Họ cẩn thận lấy trứng ra, dùng đá đập, vỡ lớp vỏ cứng. Bên trong, lòng đỏ và lòng trắng đặc lại, nóng hổi và thơm phức. Họ đang ăn trứng ngon lành, tận hưởng thành quả của mình, thì bất ngờ từ phía sau bụi cây, một tiếng kêu giận dữ vang lên. Một con đà điểu khổng lồ, chủ nhân của tổ trứng, lao đến với tốc độ kinh hoàng. Nó cao hơn 2 mét, đôi chân dài và mạnh mẽ, đôi mắt đỏ ngầu vì tức giận. 4 người giật mình, vội vàng ngồi dậy, cầm lấy giáo và chuẩn bị chiến đấu. Không còn đường lui, họ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của con chim khổng lồ. Con đà điểu lao vào, dùng đôi chân mạnh mẽ tung những cú đá chết người. 4 người nhanh nhẹn né tránh, đồng thời tìm cách tấn công lại. Họ phối hợp nhịp nhàng, một người thu hút sự chú ý, 3 người kia tấn công từ hai bên. Giáo đâm, gậy đập, đá ném, tất cả nhắm vào con đà điểu. Cuộc chiến diễn ra quyết liệt. Con đà điểu rất mạnh và nhanh, nhưng 4 người Homo habilis lại có trí thông minh và sự đoàn kết. Sau một hồi vật lộn, một người đã tìm được cơ hội, đâm một nhát giáo hiểm hóc vào cổ con đà điểu. Con chim kêu lên một tiếng cuối cùng rồi ngã gục xuống đất. 4 người thở hổn hển, mệt nhoài nhưng tràn ngập niềm vui chiến thắng. Họ không chỉ bảo vệ được mạng sống mà còn có thêm một chiến lợi phẩm khổng lồ. 4 người cùng nhau khiêng con đà điểu nặng trịch ra một bờ sông gần đó để làm thịt. Họ dùng dao đá sắc bén để lột da, xẻ thịt. Công việc quen thuộc được thực hiện một cách nhanh chóng và hiệu quả. Họ làm sạch sẽ từng miếng thịt, rửa bằng nước sông trong vắt. Mỗi người cầm một khúc thịt to, tươi rói, mang về đống lửa vừa nướng trứng lúc nãy. Than vẫn còn hồng rực. Họ đặt những miếng thịt đà, điểu lên than hồng để nướng. Mỡ chảy xuống than, tạo tiếng xèo xèo vui tai. Mùi thịt nướng thơm lừng lan tỏa khắp không gian, còn hấp dẫn hơn cả mùi trứng nướng. 4 người lại ngồi quây quần bên bếp lửa, ăn uống vui vẻ. Thịt đà điểu nướng dai và ngọt, một bữa ăn thịnh soạn đền đáp cho sự dũng cảm và nỗ lực của họ. Họ vừa ăn vừa trò chuyện, chia sẻ niềm vui chiến thắng. Đây là một ngày sinh tồn điển hình của tổ tiên chúng ta, một chuỗi những sự kiện từ tìm kiếm, may mắn, nguy hiểm, chiến đấu cho đến chiến thắng và tận hưởng thành quả. Nó không chỉ là câu chuyện về việc tìm kiếm thức ăn. Nó là minh chứng cho trí thông minh khi nhận biết và tận dụng cơ hội, lòng dũng cảm khi đối mặt với hiểm nguy và sức mạnh của tinh thần đoàn kết đã giúp họ vượt qua mọi thử thách. Từ những quả trứng tình cờ tìm thấy, đến cuộc chiến sinh tử với con đà điểu, và cuối cùng là bữa tiệc thịt nướng no đủ, mỗi sự kiện đều là một bài học. Họ học cách quan sát, cách lên kế hoạch, cách phối hợp và quan trọng nhất, cách không bao giờ bỏ cuộc.
Những kỹ năng và phẩm chất này không chỉ giúp họ sống sót qua ngày, mà còn là nền tảng được di truyền qua hàng triệu năm, tạo nên bản chất kiên cường của loài người. Trong hang động yên tĩnh, nhịp thở đều đặn của 4 người hòa vào không gian. Họ nghỉ ngơi, phục hồi sức lực, sẵn sàng cho những gì sẽ đến khi họ thức dậy. Bởi vì trong thế giới nguyên thủy này, cuộc đấu tranh sinh tồn không bao giờ kết thúc. Nhưng với trí tuệ, lòng dũng cảm và sự đoàn kết, họ đã sẵn sàng đối mặt với bất cứ điều gì. Đó chính là di sản vô giá mà Homo habilis đã để lại cho chúng ta.